Estin MS461. Con này sản xuất 2014 này, 461. 76,5 cc. Nòng zin. Con này vô lăng nhựa này. Con này thì mình đang gắn một cái mặt bô như thế này, nó giúp cho chiếc máy nó chạy nó sẽ rất là thoát. Đó, lỗ xả này. Mình làm khác người ta một chút nhá, còn muốn mạnh thì mình sẽ làm thêm một đường này nữa, nó sẽ thoát nhanh hơn rất là nhiều. Cái này mình có rong nhá, cái mặt bô là mình có rong này. Sẽ rất là kín, bô rất là đẹp luôn. Đó. Rong bô đầy đủ luôn này. Lọc gió này rất là kín nha, bên trong không có bụi. Đó.